Master Drive. Ogawa. Vì anh để ý từ bữa tới giờ rồi. Thật sự em không có khiếu em ơi. Thiệt, tha cho cái ngành làm nail đi. Chứ em vô em làm hư hết cái ngành người ta. Nói em đừng á. Đó, chạy môi kiểu này nè. Đó, chị chạy môi đó, chị khinh thường. Qua chị làm tóc cái đầu chị thấy ghê lắm. Thôi được rồi, hôm qua cậu làm tóc cho tôi đó, cậu quên hả? Anh bây giờ anh làm tóc chứ được không anh? Trời ơi. Ủa sao cứ che là cái gì vậy anh? Không phải che đâu, tại vì vàng nó nặng mình phải đưa ra gì để chứ phải che. Đi đâu đây? Đi đâu đây? Đúng rồi, đi đâu đây? Đi theo những cái ban nhạc đám cưới, hơi chưng hửng là mình chưa có sự chuẩn bị gì cả. Và mình cũng vô tình đánh mất cái hào quang, đánh mất cái cơ hội. Bắt đầu thấy tiếng hát truyền hình, thấy sau mấy điểm hẹn tuyển sinh thì cũng đi đăng ký tham gia, nhưng mà toàn rớt thôi. Linh Hoàng Ngân đã trở lại với quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu rồi đây. Quý vị biết trong cả tuần thì Ngân mong nhất là điều gì không? Đó chính là 11 giờ ngày Chủ nhật hàng tuần để Ngân có thể gặp lại quý vị khán giả trên sóng HTV7 đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Vậy thì còn chần chờ gì nữa, những tin tức nóng hổi trong và ngoài nước đã sẵn sàng để cùng Ngân chia sẻ đến quý vị. Và bạn đồng hành với Ngân trong số phát sóng ngày hôm nay đó chính là Thùy Dung. Thùy Dung xin được gửi lời chào tới quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Và Hoàng Ngân nè, Thùy Dung đang có một thắc mắc muốn hỏi Hoàng Ngân. Không biết là chuyện gì mà Thùy Dung nghe có vẻ là khó xử quá vậy? Đó là không biết Hoàng Ngân có bao giờ có cảm giác nghiện đến những chỗ làm đẹp hay không? Dĩ nhiên là không thể không nghiện được rồi, bởi vì chúng ta là phụ nữ mà. Thì đúng, nghiện làm đẹp thì Thùy Dung không thấy làm lạ. Nhưng đôi khi Thùy Dung lại không có nhu cầu làm đẹp, nhưng vẫn thích đến những chỗ như là spa hay là những tiệm salon, chỉ để có được cái cảm giác là muốn như là trò chuyện này, hay là thư giãn, cũng như là chỉ cần để ngủ thôi vậy đó. Thật ra thì tâm lý này khá là phổ biến ở phụ nữ. Theo Ngân nghĩ thì những nơi làm đẹp ngoài cung cấp dịch vụ thì còn cung cấp cái cảm giác thoải mái và làm cho người khác có cảm giác gần gũi, cũng như là đáp ứng nhu cầu chia sẻ, hoặc đơn giản chỉ là nghỉ ngơi của chị em chúng mình. Vậy hóa ra Dung không phải là người duy nhất có sở thích kỳ lạ đó đúng không? Không phải một mình Dung đâu, mà Ngân cũng có sở thích như vậy. Và tự dưng nói đến đây thì Ngân nhớ đến một vị khách của tiệm làm đẹp danh vọng. Vị khách này cũng có nhu cầu kỳ lạ hơn là tụi mình nữa đó. Vậy hả? Nếu vậy thì Thùy Dung đang rất nóng lòng muốn gặp vị khách này để xem nhu cầu đặc biệt đấy là gì. Như vậy thì xin mời Thùy Dung và quý vị khán giả hãy đến ngay với tiệm làm đẹp danh vọng với chủ đề vị khách lạ lùng tuần này để xem những tình huống dở khóc dở cười sẽ xảy ra như thế nào nha. Chân dung. Thôi khỏi. Đợt trước anh nhờ em vẽ chân dung anh lên bộ móng nhớ không? Để anh đem về anh tặng mẹ anh. Nghĩ sao vậy? Mặt tôi mà vẽ Pikachu. Tạo giá đem, em là mẫu chính đó. Em hả chị? Dạ rồi. Thần thái không? Rồi. Alo. Sao? Cái gì? Trời đất ơi, bị tét đồ hả? Anh Cái gì? em vẽ đẹp không? Heo xuất sắc. Em vẽ con mèo. Vẽ con mèo. Con mèo nè. Rồi biết rồi. Kìa, nhìn cọ. Trời ơi, em lấy lộn cây cọ đầu to. Không, mà anh thật sự anh có nghĩ là em có lấy đúng cây cọ nhỏ thì nó vẫn vẽ ra con heo với con mèo. Vì anh để ý từ bữa tới giờ rồi. Thật sự em không có khiếu em ơi. Thiệt, tha cho cái ngành làm nail đi. Chứ em vô em làm hư hết cái ngành người ta. Anh biết sao không? Cái này là do em vẽ con vật thôi, chứ em vẽ chân dung là xuất sắc lắm. Chân dung? Thôi khỏi. Đợt trước anh nhờ em vẽ chân dung anh lên bộ móng nhớ không? Để anh đem về anh tặng mẹ anh. Nghĩ sao vậy? Mặt tôi mà vẽ Pikachu. Bỏ nghề chị ơi. Sao rồi em? Trang mấy nay học vẽ làm sao rồi? Chị Đâu chị coi nè. mới vẽ nè, đẹp không? Đẹp quá ta, con heo xinh quá nè. Dạ. Em vẽ con mèo. Nãy em nói y chang vậy luôn á chị. Em nè, thôi kệ nó. Anh la em hoài luôn á chị. Lúc nào cũng la em tổn thương. Không sao hết. Em cứ làm tốt việc của mình là được rồi. Vài ngày nữa em cũng vẽ giống con heo à. Em vẽ con mèo mà. Chị lộn con mèo. Tới giờ em đi dạy rồi. Em về trước nha. Ủa, em dạy gì? Em dạy vẽ móng. Ủa cái gì vậy? Em mới vô đây. Mới học mà. Thì em học được bao nhiêu thì em chỉ cho người ta bấy nhiêu. Thôi em đi trước nha. Bye bye chị, bye bye anh. Ok đi vui vẻ.
Thấy chưa, chị thấy chưa? Chị thấy chưa, mình nhận bé vô đây mình chỉ hết tâm huyết cho nó. Mà bây giờ mình không lấy tiền mà nó đi dạy lại cho người khác lấy tiền. Kệ nó mà, nó còn nít mà em. Ồ, chị đừng có tốt với người ta quá chị ơi. Ủa, có khách chị. Dạ em chào quý khách. Dạ quý khách muốn gì ạ? Ngày hôm nay là tới đây làm nail hay là Ủa chị, hôm qua chị có tới đây nè đúng không? Có em, đâu có em. Có chị nhớ không? Chị này hôm qua có tới đây nè. Chị thấy cũng quen quen đó. Có, đúng rồi, em nhớ rồi. Cuộc đời chưa gặp em bao giờ luôn em. Nhưng cuộc đời em gặp chị hôm qua chị nhớ không? Chị tới đây chị làm cái xong rồi em khinh chị đó, chị nhớ không? Tại chị mặc đồ mà xề xòa quá, còn chị Trinh còn la em nữa nè, nói em đừng đó chề môi kiểu này nè. Đó chị chề môi đó, chị khinh thường. Hôm qua chị tới chị làm tóc cái đầu chị thấy ghê lắm. Thôi được rồi, hôm qua cậu làm tóc cho tôi đó, cậu quên hả? Đó, thấy chưa, em biết mà. Ý vậy chị là stylist nổi tiếng đúng không chị? Còn ai vào đây nữa là chị đó em. Hay quá, nếu như mà chị là một stylist á thì hiện tại là em đang muốn chụp một bộ hình với cái tiệm làm đẹp này. Chị nghĩ coi cái concept nào nó phù hợp với tiệm của em. Chị nghĩ là với cái không gian làm đẹp như thế này là cái concept phải phù hợp với cái ghế massage. Ô khoan chị chị không phải mình stylist nổi tiếng rồi, mình muốn nói gì nói chị chứ đúng không chị? Cái chỗ làm đẹp đâu liên quan gì tới ghế massage đâu. Ít gì lộn, là sự xa hoa đó em, sự xa hoa lộng lẫy. Nghe cũng hay đó, em thấy thích đó. Nó là làm sao chị có thể nói sơ sơ qua về cái concept đó cho em nghe được không chị? Rồi đi ra đi. Đó, chị có thấy cái bình hoa này không? Dạ thấy, chị có cần gì nữa không chị? Mình cần thêm một người mẫu nữa. Dạ em, bình thường em cũng làm mẫu cho tiệm em chị, được không chị? Không, ý chị nói là con bé này nè. Chị, em con trai mà, nè áo vest về tay nè, đó, con trai. Ok thằng bé. Ok vậy để em đi ra. Không. Hả? Em cứ ngồi đây. Vậy là để em đi vô chung với chị đó. Không, em cứ đứng đó. Ủa là sao? Em là nhân vật chính mà, đứng đó đi. Là sao khó hiểu vậy? Hai người chỉ cần tạo dáng xuất sắc lên được. Tạo dáng luôn hả chị? Mời em tạo dáng đi em là mẫu chính đó. Em hả chị? Dạ rồi, thần thái vô. Đúng rồi, nhiều dáng lên em. Trời ơi, thời em xuất tới sắc chị ơi. Ôi, nhiều kiểu lên em, nhiều kiểu. Rồi. Trời ơi, rồi, quá đẹp. Xong. Em nhìn nè nhưng mà sao khó hiểu vậy chị? Trời ơi, cái gì mà quá dễ hiểu thật, đâu còn là nghệ thuật nữa em. Nhưng mà nãy chị nói là xa hoa mà em đâu có thấy xa hoa. Ở đằng xa có thằng nhỏ mặt tội thấy không? Dạ, thấy. Hoa, xa, là xa hoa đó em. Mà chị thấy cũng được. Dạ. Cũng hay đó. Vậy bây giờ mình làm gì? Vậy là chị làm cái gì hôm nay vậy chị? Dạ. Hay là hôm nay cho chị đắp móng cho chị đi. Vậy bây giờ chị muốn đắp móng châu Âu hay châu Á? Theo kiểu nào? Châu Âu đi em, châu Âu cho nó sang. Thôi châu Á đi chị, châu Á đẹp hơn nè. Đây em có mấy mẫu này chị chọn đi chị. Em đắp châu Á cho nó dài móng ra đẹp lắm chị. Tiệm em đắp đẹp lắm. Dạ đúng rồi, tiệm em là chuyên châu Á đó chị. Chị đắp móng dài ra cào mặt đứa nào cũng được. Trời, chị đau đầu quá. Chị thấy chóng mặt quá. Sao có sao không chị? Chị cần nghỉ ngơi một chút. Dạ. Dạ. Không chị không ấy, tại tiệm em làm ăn á chị nghỉ ngơi chị về nhà chị. Em này cứ để cho khách ngồi nghỉ đi. Dạ ngồi nghỉ đi nghe chị. Dạ. Để chị khi nào chị thoải mái chị nghỉ xong rồi chị sẽ làm. Dạ ok dạ chị cứ nằm đi chị. Dạ. Khách. Dạ. Ok, đây chị. Wow. Để em cái ca này em làm được. Dạ. Sawadee dạ. Khổng Kun Khap. 부르게 뜻이 허니그로 볼 거잖아. 앞으로 시키테 오킹 보러 거잖아. Dạ. Dạ anh làm gì đúng không anh? Dạ anh biết là hỏi gì? anh làm gì? Ủa sao anh biết nói tiếng Việt mà nãy giờ anh không nói? Tại em tưởng ở đây tụi em biết nói tiếng Anh. Dạ rồi hôm nay anh tới tiệm em anh làm gì Ở vậy? đây em có làm gì? Dạ em có làm móng, làm tóc rồi đủ thứ hết á anh. Đủ thứ hả? Dạ. Anh cũng làm đủ thứ hết luôn. Nhưng mà biết sao không? Bây giờ chưa có làm được tại vì mới đi ngoài nắng vô nhức đầu á, mệt mỏi quá. Sao ai vô tiệm cũng nhức đầu? Bởi vậy. Dạ rồi em biết mệt mỏi. Mệt mỏi. Chị nghĩ xong chưa chị đi ra để cho anh. Không em ơi, chị vẫn còn đang mệt và đau đầu lắm luôn á, em kêu người ta làm trước đi.
Anh bây giờ anh làm tóc trước được không anh? Trời ơi. Ủa sao cứ che là cái gì vậy anh? Không phải che đâu, tại vì vàng nó nặng, mình phải đưa ra gì để chứ phải che. Dạ chị ơi, anh đeo vàng anh bị loãng xương luôn hả chị? Cho anh nằm với chị. Biết sao không, khổ lắm. Bây giờ nói nghe nè. Ây da, đau lưng quá. Ây da. Chị cũng đau lưng lắm mà chị đứng vậy không nổi luôn em ơi. Chị đau lưng. Dạ hay là anh qua bên kia ngồi được không? Dạ. Trời ơi, ngồi cái ghế nó đau lưng nữa. Thì cái ghế này ngồi hoài cái ghế massage mới có. Tại vì giờ tiệm em có một cái ghế Dạ. anh. Có cái ghế hả? Dạ. Ây da, chờ xíu. Đợi ba. Ồ, cái gì vậy? Alo. Sao? Cái gì? Trời đất ơi, bị tét đồ hả? Đang quay diễn viên bị tét đồ. Không tìm ra stylist. Ôi ơi, con bé stylist đó hả? Sao kỳ quá, làm ăn gì kỳ cục quá. Hỏi đi hoài phải không? Rồi, để kiếm giùm cho. Cái gì tát đồ? Make up Bảo Chu. Stylist Trâm Trần. Đi đâu đây? Đi đâu đây? Đúng rồi, đi đâu đây? Hả? Cái gì đây? Rồi chị ơi, em nhớ rồi. Ở gần tiệm mình có cái đoàn làm phim đó, mới xét hồi sáng đó. Chắc chắn là hai người này trong đoàn làm phim ra nè. Ủa nhưng mà trong đoàn làm phim sao không lo làm, đi tới đây làm gì? Chị ơi. Sao em? Cái nghề của tụi em có nhiều nỗi khổ lắm chị. Ví dụ chị nghe, trước ngày quay 3 ngày người ta báo em là size S, 3 ngày sau người ta lấy size L. Em không biết là 3 ngày đó ăn cái gì mà bà lên được 9 kg. Chắc bà uống thuốc tăng trưởng quá. Bà lên từ cấp số nhân luôn đó chị. Chưa hết đâu, em mới khổ nè chị. Em mới là người khổ nè. Tránh ra đi. Chị lên đây. Chị lên đây chị em. Sao? Em khổ lắm. Em chỉ là một người make up trong đoàn thôi chị. Nhưng mà em rất nhiều nỗi khổ. Chị nghĩ làm sao em make up cho nghệ sĩ xong xuôi hết rồi, em đưa ra set, cái đạo diễn nói thêm chút xíu mắt, nhấn chút xíu cái lỗ mũi, bôi đi cái miếng son, làm một hồi tay quay hết. Em phải làm lại từ đầu mà còn bị chửi nữa chị. Khổ lắm anh chị ơi. Chuyện này mới đau khổ nè. Sao nữa em? Con người mà chị, em đứng ngồi set hoài cũng khổ chứ. 40 mấy tiếng mà chị. Em đau bụng, lưng, đau chân lắm anh chị. 40 mấy tiếng không được nghỉ luôn. dạ không Đúng được nghỉ. rồi. Mình làm cho kịp deadline mà chị. Khổ lắm Đúng chị rồi. ơi. May mà hôm qua em tới em thấy cái ghế massage, ngồi một chút nữa thoải mái lắm anh chị. Đỡ bớt đau lưng, bớt đau chân nữa. Rồi chị thấy nghề của tụi em khổ không? Chị thương tụi em cho tụi em ngồi cái ghế massage xíu đi chị. Thôi chị hiểu rồi, chị hiểu được cái nỗi khổ của hai đứa rồi. Nhưng mà công việc của mình thì mình phải làm tốt. Thôi bây giờ hai đứa cứ về đoàn làm tốt công việc của mình đi. Tiệm của chị đang có chương trình khuyến mãi đó, mua 1 tặng 1. Ủa là sao chị? Làm một stylist tặng 1 make up. Ủa là Thôi sao? thôi chị. Không, có nghĩa là làm tóc xong rồi tặng ngồi ghế massage. Tức là bạn này ngồi là bạn kia được làm tóc. Đúng rồi. Đó là đổi lại nhau đó. Vậy đó hả chị? Trời ơi, hạnh phúc quá, đã quá nha. Ủa mà thiệt không chị? Thiệt, chị nói thiệt mà. Ngồi liền nè. Alo, sao? Trời đất ơi, bị tét đồ nữa rồi hả? Trời ơi, tét lên tới nách luôn rồi hả? Ôi ôi, mặc áo dài mà xẻ nó tới đây như sườn xám vậy. Trời ơi, được rồi. Đó, kìa, bị tét đồ rồi kìa. Lo mà về đi. Đã quá. Alo, đạo diễn hả? Ủa, diễn viên chính Sumi rồi hả? Trời ơi, em vừa thấy có mặt make up này ngồi chơi ở đây. Đạo diễn ơi, em đi về liền. Ê, Sumi, chị thấy ơi. Em bấm cái... Nhưng mà giờ sao em xuống được chị? Chị cô giúp giùm em xuống. Trời ơi, khổ quá mà. Sumi rồi. Sau khi theo dõi tình huống vừa rồi thì chắc chắn là Thùy Dung đã thấy mình hết lẻ loi rồi đúng không? Không phải nha, Thùy Dung không hề giống cô stylist vừa rồi. Đúng là Thùy Dung có nghỉ ngơi ở tiệm làm đẹp, nhưng mà Thùy Dung trả tiền đàng hoàng mà. Hoàng Ngân thiết nghĩ là sau này các tiệm làm đẹp cần có thêm một bảng giá dịch vụ nghỉ ngơi, trò chuyện và ngủ trưa để phục vụ cho đối tượng khách hàng thường xuyên phải làm việc quá sức và cần được thư giãn để làm đẹp tinh thần. Ý kiến hay đó Ngân. Và Dung nghĩ rằng Dung sẽ là người tiên phong để làm ra dịch vụ này, và Hoàng Ngân nhớ phải ủng hộ đó nha. Nhưng mà Hoàng Ngân thì đang có một nhu cầu khác. Nhu cầu gì Ngân nói đi, nhiều khi Dung lại giúp được đó. Ngân đang có một nhu cầu, đó là sắm sửa thời trang street style đẹp như là Diễm My 9X vậy đó. Ai chứ, Diễm My 9X thì mặc đẹp miễn chê rồi. Cô nàng thật sự rất tài tình khi biến hóa sành điệu bất chấp phong cách cá tính hay thanh lịch. Nàng mỹ nhân 28 tuổi này không tham màu sắc nhưng vẫn rất hiện đại và hợp mốt.
Diện mạo đậm chất mùa hè của nữ diễn viên được thể hiện qua set đồ matchy hoa văn sặc sỡ và cô sử dụng túi Chanel để làm điểm nhấn cho trang phục của mình. Cũng như nhiều cô nàng hiện đại khác, cô xuống phố với item Moschino kết hợp cùng với quần jeans cạp cao để khoe đôi chân dài của mình. Và nữ diễn viên Cô Ba Sài Gòn hóa quý cô công sở với sơ mi lụa, chân váy gam màu tối giản. Nét nữ tính của Diễm My còn đến từ chiếc mũ rộng vành và phong cách trang điểm nổi bật với màu môi đỏ. Diễm My xuống phố cùng với outfit màu beige, đó là sự kết hợp giữa quần ống rộng, áo đính họa tiết và thắt lưng tạo nét trang nhã cho người đẹp. Cô còn sử dụng clutch của Petit Mali, lấy cảm hứng từ chiếc rương kinh điển làm điểm nhấn. Vậy thì bây giờ Dung đã hiểu vì sao Ngân lại có nhu cầu sắm sửa theo phong cách của Diễm My 9X rồi đúng không? Phải công nhận một điều với Hoàng Ngân rằng phong cách và độ biến hóa về thời trang của Diễm My đúng là làm người khác phải càng ngày càng nể. Và nếu nói về biến hóa bản thân khiến mình càng ngày càng trở nên thu hút thì phải kể đến một nam ca sĩ thực tài. Nhờ quá trình nỗ lực thay đổi bản thân mà anh đã dần có được một vẻ ngoài điển trai và bắt mắt hơn. Wow, Ngân nói làm Dung tò mò quá, không biết là ai vậy? Thêm một chút thông tin về chàng ca sĩ này để xem Thùy Dung có đoán ra được nhân vật Ai Là Ai tuần này của mình là ai không nha. Đó chính là ca sĩ sinh năm 1988 và đã từng là quán quân của một cuộc thi âm nhạc tại Việt Nam vào năm 2008. Anh là chủ nhân của rất nhiều các bài hát ballad nhẹ nhàng như là Mong Manh Tình Về, Vì Ta Quá Yêu, Chia Cách Bình Yên và Chiếc Lá Mùa Đông. À, vậy thì Dung đoán ra rồi, đó là nam ca sĩ Quốc Thiên đúng không? Chính xác, và bây giờ Dung và Ngân sẽ cùng quý vị khán giả đến với chuyên mục Ai Là Ai tuần này để tìm hiểu thêm về nam ca sĩ Quốc Thiên nhé. Bị lừa mất 100 triệu để đi hát. Cái năm 20 tuổi Thiên ngô nghê lắm. Những cái năm đầu Thiên làm nghề Thiên hơi vội vàng. Nhà Thiên nghèo lắm nhưng mà rất là hào phóng với âm nhạc. Ngay từ lúc nhỏ Thiên đã thích làm ca sĩ rồi. Anh thương em, thương tình yêu này. Anh thương em, anh giữ chặt đời. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu trong chuyên mục Ai Là Ai. Tôi là Quốc Thiên. Quốc Thiên được công chúng biết đến là quán quân Việt Nam Idol mùa 2. Sở hữu giọng hát truyền cảm, cách xử lý tinh tế, Quốc Thiên đã dần chiếm lĩnh tình cảm của người hâm mộ với dòng nhạc pop ballad. Hiện tại, anh chàng này đang ngày càng lột xác về phong cách, từ hình ảnh chàng thư sinh trở thành mỹ nam lịch lãm. Suốt một năm qua, Quốc Thiên không ra mắt sản phẩm âm nhạc mới. Trong lần trở lại này, Quốc Thiên thẳng thắn tiết lộ về cuộc sống ở ẩn vừa qua và những dự án tương lai. Có lẽ là từ rất nhỏ thì nhớ là những cái năm mới học có lớp 1, lớp 2 thôi mà cũng đã rất là thích đi hát rồi. Đi theo những cái ban nhạc đám cưới. Ban nhạc thì không có trả tiền cho mình, nhưng mà những cái tiền mà khán giả cho, tại vì có lẽ là họ rất là thích cái hình ảnh một đứa bé mà hát. Đấy là những cái số tiền đầu tiên mà khán giả cho Thiên, cũng là cái thu nhập. Thiên cơ tạo được thu nhập để mang về cho mẹ. Thế lúc đó còn nhỏ lắm, cũng chẳng biết xài tiền là gì, thì chỉ lấy cái tiền. Nhưng mà Thiên cũng rất là hãnh diện, rất là vui khi mà nhớ lại những kỷ niệm ngày đó đi hát đám cưới và có tiền. Ngay từ lúc nhỏ Thiên đã thích làm ca sĩ rồi thì lúc đó Thiên vẫn tham gia thường xuyên những cái hoạt động của trường, của lớp, của huyện, của xã và của cả tỉnh nữa, đạt những cái giải thưởng rất là nhiều. Nhưng Thiên muốn chọn cho mình một cái nghề chắc chắn hơn trong tương lai. Trong cái quyết định đấy thì Thiên có một cái sự chủ quan là cái lực học của mình khá, nhưng mà đến lúc thi đại học thì mình không giữ được cái phong độ như thế, nên là lại rớt đại học. Và rớt đại học xong thì nó lại dẫn đến cái con đường, một cái con đường ngay từ ban đầu mình đã chọn, đó chính là ca hát chuyên nghiệp. Là mình rớt đại học thì mình còn trống một năm mình không làm gì, mình vừa đi ôn thi để năm sau mình thi đại học lại, rồi mình vừa đi học hát. Và học hát thì càng học càng đi sâu vào nó thì mình lại, cái đam mê của mình lại trỗi dậy và mình lại muốn rằng là mình tiếp tục được đi hát. Những cái năm đầu tiên lên thành phố thì sinh viên mà xa nhà, rồi nhà cũng không có điều kiện nhiều nên là cũng rất là cực. Sau cái năm đó thì bắt đầu thấy tiếng hát truyền hình, thấy sau bài điểm hẹn tuyển sinh thì cũng đi đăng ký tham gia, nhưng mà toàn rớt thôi. không có đầu tư gì cả, cũng chỉ biết hát như thế thôi, rồi cũng chẳng có đồ đẹp để mặc. Vẫn tiếp tục đi học và thi vào nhạc viện để bắt đầu được đi hát cho sinh viên, hát cho mấy cái quán cà phê 100.000 một đêm thôi. Có khi mình phải ở đấy hát cả đêm. Nhưng mà những cái ngày đó tuy là khổ cực nhưng mà vui lắm. Thì nhớ là năm 2 nhạc viện thì bắt đầu tìm đến cuộc thi Việt Nam Idol.
với một cái mong muốn cũng không có gì là khác những cái cuộc thi trước, đáng là mình chỉ cần được vào top, được lên truyền hình, đấy là mình chỉ mong muốn như thế thôi. Nhưng cái may mắn nó đã gọi tên Thiên, và chính cái may mắn đó nó cũng làm cho Thiên hơi chưng hửng là mình chưa có sự chuẩn bị gì cả, và mình cũng vô tình đánh mất cái hào quang, đánh mất cái cơ hội. Nên vì vậy mà đến bây giờ Thiên vẫn rất là kỹ lưỡng trong cái công việc của mình, trong cái nghề hát này. Bản thân Thiên không phải là một người lanh lẹ trong bất kỳ một công việc nào cả. Nhất là những cái năm đầu 20 tuổi, những cái năm đó Thiên cũng rất là ngố. Bước chân lên thành phố này với một cái tâm thế cũng không có đề phòng, cũng rất là cả tin nữa. Nên vì vậy mà có những cái sai lầm đầu đời là bị lừa mất 100 triệu để đi hát. Thiên không hối hận, tại vì có cái đó thì mới có Quốc Thiên ngày hôm nay. Mặc dù là cái bước đi nó có chậm hơn so với những người bạn đồng trang lứa, nhưng Thiên vẫn được làm nghề, Thiên vẫn được mọi người yêu mến và yêu thích những cái bài hát của mình. Thì đó cũng là cái sự mãn nguyện của mình rồi. Tại vì ngay từ nhỏ mình đã thích hát, mình thích làm ca sĩ, nhưng đôi khi mình nghĩ rằng là mình cũng không có cơ hội để làm ca sĩ. Và bây giờ mình có cơ hội rồi, mình được tiếp tục làm nghề rồi, thích với cái đam mê của mình rồi, thì nghĩ rằng là đấy cũng là một cái hạnh phúc rất lớn rồi. Đừng khóc nhé em người ơi, dù rằng đường mình chung đôi. Ngay từ nhỏ nhá, mẹ đã biết Thiên thích hát như thế thì lo lắng cho nhiều lắm. Mẹ may cho những cái bộ đồ đẹp này, Thiên rất là nhớ cái bộ vest màu trắng mẹ may cho Thiên này, rồi mẹ đưa Thiên đi thi hát này, từng cuộc thi này. Mặc dù là không có điều kiện để cho Thiên những cái điều kiện tốt hơn trên đây, nhưng mà có cái sự quan tâm của mẹ làm cho Thiên rất là ấm lòng và tự nhủ là luôn luôn phải cố gắng. Nhưng không may mắn, trước một năm Thiên thi cuộc thi Việt Nam Idol thì mẹ đã bỏ gia đình, đi đến một cái nơi xa hơn, xa lắm, và đến bây giờ có muốn gặp lại cũng không được nữa. Nên vì vậy mà Thiên cũng có một cái sự rất là tiếc nuối. Đôi khi cũng tự trách bản thân mình rằng là đến khi mà mình có đầy đủ mọi thứ, mình muốn làm rất là nhiều cho mẹ, nhưng mà mình cũng không còn cơ hội nữa. Thiên nói điều này ra không phải là Thiên chê mình, chê bản thân mình, Thiên tự ti về bản thân mình, nhưng mà Thiên phải nói thật rằng là những cái năm 20 tuổi Thiên ngô nghê lắm. Đối với Thiên nhá, trong nghề này ai mà có thực tài thì sẽ vẫn có khả năng để thành công. Nhưng cái thành công đó nó còn phải tùy thuộc vào nhiều yếu tố nữa, không chỉ bản thân mình. Đôi khi cái này thiếu một chút, cái kia thừa một chút thì cũng không thể thành công được, mà nó phải hội tụ đủ những cái yếu tố đó. Nó phải cân bằng đủ và không thiếu không thừa. Có những cái năm Thiên chật vật, Thiên khó khăn lắm. Đến năm thứ 2, năm thứ 3 khi mà đoạt giải cuộc thi Việt Nam Idol rồi, luôn luôn thiếu hụt về kinh tế, không biết mình đang đi đúng hay đi sai, và cũng đôi khi cảm giác bất mãn với bản thân mình rằng là tại sao mình làm như thế rồi mà nó vẫn chưa có một cái công bằng đến cho mình hơn. Nên là sau này Thiên vẫn duy trì cho mình một cái suy nghĩ rằng là mình cứ làm một cách tự nhiên nhất, mình không tính toán nhiều, mình cứ yêu nghề, mình cứ đam mê, mình cứ làm thì nó sẽ cho mình những cái kết quả gọi là những cái trái ngọt đó mình không ngờ đến đâu. Thực ra cái trải nghiệm nào, cái sự thay đổi nào nó cũng có hai mặt cả, tích cực và tiêu cực cả. Cái sự thay đổi trong cái nghề này nó rất là cần thiết từ xưa đến nay, và Thiên quan sát cả những cái nền âm nhạc của tất cả các nước trên thế giới, tất cả các nghệ sĩ đều còn cái sự thay đổi đó. Đúng là qua những cái lần thay đổi mà mang đến cho mình cái sự không thành công thì nó sẽ cho mình những cái bài học, mình nhận ra được những cái bài học. Những cái năm đầu Thiên làm nghề, Thiên hơi vội vàng, và cái bài hát mà Thiên nghĩ rằng là Thiên hơi sai lầm khi mà kết hợp với Sơn Tùng. Thì Tùng gửi cho Thiên 2 ca khúc thì Thiên lại chọn một cái gì đó nó mới mẻ hơn so với mình. Thì cái bài đấy vô tình lại đưa mình vào một cái thế khó, rằng là những cái người mà đang trông chờ những cái bài hát của Thiên với Sơn Tùng thì người ta hơi thất vọng. Còn dĩ nhiên là những cái bạn fan của Sơn Tùng thì họ rất là thích, tại vì có một cái sự hữu nghị giữa hai người nghệ sĩ với nhau. Có những lần Thiên cũng chọn đúng ca khúc, nhưng trong cái cách mình PR, cái cách mình sản xuất nó lại không hiệu quả, nên nó cũng là một cái điều đáng tiếc cho mình. Còn để cái việc mà chọn sai bài thì Thiên nghĩ là chưa bao giờ mình chọn sai bài đâu. Thực ra vắng bóng với một nghệ sĩ một năm vẫn không phải gọi là một thời gian dài, và Thiên đã trở lại với 2 sản phẩm, một sản phẩm nhạc
trẻ, một ca khúc của nhạc sĩ Liêu Hưng, đó là Phải Là Anh Thì Em Mới Biết. Sau gần 3 tuần sau thì Thiên lại ra một cái album song ca, tuyệt phẩm song ca gồm những bài nhạc tình và bolero. Đây là cái tâm nguyện của mẹ Thiên, một cái album mà gợi cho Thiên những cái kỷ niệm ngày xưa khi đi hát karaoke với mẹ. Như Thiên nói là nhà Thiên nghèo lắm nhưng mà rất là hào phóng với âm nhạc. Khi mà Thiên thực hiện trong cái album này thì Thiên cũng cảm giác rất là thỏa mãn, vì các anh chị đã ủng hộ Thiên ngay từ những cái ngày đầu mà Thiên lên cái kế hoạch cho cái album này. Trước đây cái vấn đề phẫu thuật thẩm mỹ đối với Thiên cũng không thích. Thiên nghe thì Thiên cũng không thích. Mình luôn luôn nghĩ là cái biện pháp nào đấy đều có cái mặt tích cực và tiêu cực, đúng không nào? Thì Thiên đã cũng cân nhắc rất là kỹ, rất là lâu thì Thiên mới bắt đầu quyết định đi là mình phải thay đổi. Thiên chính là cái người hiểu mình nhất, nên là cái quyết định của Thiên nghĩ là đúng đắn. Tại vì nó cho Thiên một cái ngoại hình, cái giao diện để tiếp xúc với mọi người nó bắt mắt hơn, nó tích cực hơn. Và khi mà Thiên ý thức rằng là cái giao diện của mình đã khác, mình bắt mắt hơn, thì Thiên sẽ tập trung vào thay đổi cả cái hình thể của mình nữa, để có một cái cơ thể khỏe mạnh hơn, có một cái vóc dáng hoàn hảo hơn, và cảm giác yêu bản thân mình rất là nhiều. Nên là mình chăm chú cho nó nhiều hơn. Và chính vì cái sự thay đổi này nó làm cho Thiên sống và suy nghĩ tích cực hơn rất là nhiều. Nếu mà Thiên thay đổi sớm hơn thì chắc không còn là Thiên nữa, tại vì nó là cái bản tính của mình rồi. Trước đây Thiên đã từng suy nghĩ rồi nhưng mà lại gạt bỏ đi. Trong thời gian này thì Thiên đang kiếm cho mình một cái ekip như thế để sản xuất cho mình, và nhất là một cái người producer thật là giỏi. Thiên đã từng làm hợp tác với một cái kênh truyền hình để làm nhưng nó chưa hiệu quả do không kỹ lưỡng và mình hơi vội vàng, nên là cái hiệu ứng nhưng nó vẫn chưa đủ mạnh. Và Thiên muốn rằng là bây giờ nếu đã làm thì phải làm cho tới, và cái quan trọng nhất vẫn chính là phần âm nhạc. Đóng phim thì Thiên chưa nghĩ đến, nhưng tham gia những cái chương trình truyền hình thực tế thì Thiên rất là thích, vì đó chính là con người mình. Thật ra bản thân Thiên không phải là một cái người trầm tính đâu, Thiên cũng là một cái người rất là vui vẻ, rất là hoạt bát, nhưng phải đưa Thiên vào cái môi trường đó thì Thiên mới vui vẻ được. Một người có cái giọng hát thiên phú, Thiên nghĩ rằng là vẫn cần phải học. Đôi khi cái bản năng họ tốt, nhưng để lĩnh hội được tất cả những cái kỹ thuật mà gọi là có kỹ thuật như không á, có kỹ thuật mà hát như không có kỹ thuật ấy, thì mới gọi là đỉnh cao. Dù cái bản năng mình tốt lắm rồi nhưng cũng cần phải học thêm những cái kỹ năng nhỏ thôi, nhưng rất là cần thiết cho cái nghề này. Những cái năm vừa qua thì Thiên cũng chưa cho ra mắt nhiều những cái sản phẩm mới. Thế nhưng năm 2019 này thì Thiên sẽ quyết định rằng là mình sẽ siêng năng hơn sau cái sự ra mắt của album tuyệt phẩm song ca. Còn với cái mảng nhạc xưa, nhạc trữ tình thì Thiên vẫn duy trì cho mình mỗi năm sẽ ráng làm một cái album nhạc xưa, nhạc trữ tình. Tại vì Thiên năm nay bắt đầu 30 thì là cái điểm rơi tốt nhất cho cái dòng nhạc này. Cảm ơn tất cả quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu đã lắng nghe những chia sẻ của Thiên. Thiên hy vọng rằng những cái sản phẩm sắp tới của Thiên sẽ được sự đồng hành lớn hơn từ quý vị, và quý vị cho Thiên thêm nhiều tình cảm hơn nữa nhé. Cảm ơn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại. Tôi nghĩ rằng là 3 năm. Chú Tuấn Ngọc chắc chắn Thiên sẽ thi đậu đại học và vẫn làm ca sĩ. Không, tại vì sẽ ở nhà chăn nuôi heo với bố mẹ thì không cần phải đẹp. Quả thật là mọi thành quả về nhan sắc đều phải được đánh đổi bằng sự quyết tâm và rất nhiều công sức, đúng không? Đúng rồi Thùy Dung, và ngay cả người đàn ông đẹp nhất thế giới hiện tại cũng phải khổ luyện để có được thân hình như là tượng cổ La Mã vậy đó. Có phải là Hoàng Ngân đang nhắc tới anh chàng Aquaman đúng không? Chính xác luôn. Tài tử Aquaman Jason Momoa vừa được tạp chí TC Candler xếp đầu tiên trong danh sách 100 người đàn ông đẹp nhất thế giới, vượt qua cả những tên tuổi đình đám như là Leonardo DiCaprio, Cristiano Ronaldo và David Beckham. Nam diễn viên sinh năm 1979 nổi lên như một hiện tượng sau thành công rực rỡ của bom tấn Aquaman. Và chắc ít ai biết được rằng nam diễn viên sinh ra và lớn lên tại quê cha Hawaii và mẹ anh là người đến từ vùng Trung Tây của nước Mỹ. Những hình ảnh ngày trẻ của nam diễn viên khi vừa còn tóc ngắn và chưa để râu cũng đã cho thấy được nét đẹp phong trần.
Sở hữu chiều cao 1m93, Jason từng làm người mẫu trước khi chuyển sang làm diễn viên với series Baywatch Hawaii. Và anh bắt đầu được chú ý từ năm 2011 với vai Khal Drogo trong series truyền hình đình đám Game of Thrones. Sau đó thì Warner Bros đã quyết định chọn anh làm siêu anh hùng Aquaman của vũ trụ điện ảnh DC. Và để có được thân hình chuẩn, Momoa đã phải thực hiện chế độ luyện tập rất khắc nghiệt và ăn uống khoa học. Nam diễn viên còn thường xuyên chơi các môn thể thao dưới nước và lướt ván. Và trong thời gian chuẩn bị cho Aquaman, anh đã dành từ 120 cho đến 150 phút mỗi ngày và 5 ngày mỗi tuần cho việc rèn luyện thể lực đó. Tin vui cho những fan hâm mộ của Momoa đây. Sau Aquaman, nam diễn viên ghi tên mình vào danh sách sao hạng A của Hollywood và có thêm số lượng lớn người hâm mộ. Với nét đẹp thô ráp, tự nhiên, nam tính thì Momoa được kỳ vọng sẽ tiếp tục tỏa sáng ở nhiều tác phẩm điện ảnh đa dạng hơn. Wow, nghe thích quá. Không biết là Hoàng Ngân còn những cái thông tin bất ngờ nào nữa muốn dành tặng cho Thùy Dung và khán giả không? Chắc chắn là còn rất là nhiều thông tin thú vị, nhưng mà Ngân và Dung phải hẹn quý vị khán giả lại chương trình tuần sau rồi. Đúng rồi. Món ngon thì phải thưởng thức từ từ mới thú vị nè. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và quý vị đừng quên chúng ta có hẹn vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh nhé. Thùy Dung, Ninh Hoàng Ngân xin chào và hẹn gặp lại.